Các này chỉ là Premier Event thôi gì. Bên local của mình cũng mới thông báo có cái Premier Event. Premier Event là một cái event mà nó sẽ giống như là bán trước những cái mới booster pack hoặc là những cái sản phẩm mà được ra mắt ở trong tuần sau. Ví dụ như ngày này tuần sau là sẽ được ra mắt Rise of the Duelist thì ngày mai là sẽ có Premier Event là có thể mua được trước 5 pack của Rise of the Duelist và có thể nhận được một cái vé để có thể tham gia một cái giải nhỏ tại những cái quán để có thể thắng một cái match hoặc là thắng một cái card Premier. Thì match của nó thì cũng rẻ, chất lượng cũng không phải là xịn lắm, hình thì sẽ là hình của những cái con mà được lên hình trong box, ví dụ như là Rise of the Duelist lần này nó sẽ là con Gaia. Thì mấy cái match đó thường thì không có waifu, thì ra mình cũng không quan tâm lắm, mà tại vì thứ bảy chủ nhật mình cũng khá bận, thành ra mình cũng không đi được, cũng buồn. Hơi bắt đầu này để coi làm sao, để coi có phải đúng là Premier Event hay không. Hello everybody, welcome back to my humble abode. I hope you're all staying healthy and wearing your masks to protect each other when you head outside. Now, in a normal year, we'd be ramping up to the World Championship right about now, but this year has been anything but normal. Live in-person events are not a possibility right now, so today I am here to announce the start of a new event that you can take part in Chắc remote deal while you're watching this video. An event that lets you make a permanent, tangible impact on the game you love. The YUGIOH trading card game, Create a Card Project. Create a Card Project is your chance to guide the creation of a world premiere card to appear in one of our 2021 releases. No. This project will consist of 3 total phases, the first of which is choosing a theme to create a card for. To that end, I have in front of me 2 decks of 16 cards each. 16, huh? Planning for this project with a list of 84 possible themes, which, after applying numerous strict selection criteria, was reduced down to 16. Đồ, cái này mới à? 16 themes is represented in this deck by a well-known monster from that theme. The other deck contains the letters A through H twice each. First thing we got to do before we can go any further is randomize these 2 decks. So I'm going to go ahead and shuffle them both, and then we will determine a random cut using dice. Gì vậy ta? Giờ không theo kịp lắm. Alright, now that we've got these shuffled, let's do the cut. Let's start with the monster deck. Six, 7, 6. Alright, we'll cut 13 cards. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Alright, that one's cut. Ồ, nó không nhiều slip luôn kìa. Yêu. Hình như có slip mà. Slip hình như là slip slip hình slip. Slip hình back. We'll cut 7 cards off this deck. 3, 4, 5, 6, 7. Alright, now that these 2 decks are shuffled and cut, I'm going to begin to reveal the cards from each one at a time. The 16 deck themes will be placed in a single elimination bracket as they are revealed, and their placement will be based on the letter drawn from the other deck. The theme we'll be creating a world premiere card for will be the theme that comes out on top of this bracket, and the winner of each head-to-head matchup in the bracket will be determined by your votes. The links to where you can vote will be down in the video description after the selection is complete, and you'll be able to find them on our social media pages as well. I think that this will be a fun event for everyone, but please do take the voting seriously. Only the overall winning theme will move on to the next stage of the project. So please make sure that you vote on all the matches, and in each match, vote for the theme that you would personally prefer between the 2, so that you have no regrets in the end. Đại loại là nó sẽ có 16 cái archetype. Sẽ có 16 monster đại diện cho 16 archetype và chúng ta sẽ phải vote để chọn ra một cái archetype để có thể trở thành một cái world premiere. YUGIOH animated series. The Valkyries, along with Mischief of the Time Goddess, finally made it to print. No, cái deck này, cái lá Mischief of the Time Goddess dơ lắm, như là cái deck của Hồng Hạnh nữa. Boy. World Premiere thì chắc là cái dạng mà TCG exclusive á. Người ta thường gọi là World Premiere, ví dụ như là con Nibiru mà hình như có là World Premiere. Ứng cử viên đầu tiên là Valkyrie. All your monsters attack again to secure victory.
And the Valkyries will be playing in match C. All right. Bảng C. Match C. Let me move these back Đó. here just a little bit. The next team to be participating will be TG. Techinus. TG. Okay, Techinus. fill that out here. TG are Bruno or Antinomies cards from YUGIOH 5Ds. They were introduced in Extreme Victory, the last of 5Ds era core sets. Damn. This is a deck that's all about pumping out synchro monsters. Lots of synchro monsters. And you're trying to get a combination of synchro tuners and Cái vị thứ hai là non-tuners. TC. Levels add up to 12 so that you can summon the 4,000 attack and defense. Mấy bạn chắc hiểu rồi đúng không? Nếu mà chưa hiểu thì mình sẽ nói lại là sẽ có 16 cái archetype. Sẽ có 16 cái archetype, 16 monster để cho 16 archetype được chọn, xếp vào những cái bảng. Tức là nó sẽ có 8 bảng, một bảng sẽ có hai người để có thể đối đầu với nhau. Thì nó sẽ đi theo cái thể loại là tứ kết, bán kết, chung kết á. Thì cái đứa nào mà đến được chung kết bằng cái số phiếu cao nhất thì nó sẽ trở thành một cái World Premier deck, là sẽ có những cái bản TCG exclusive cho riêng cái deck đó. Và cái này là do cộng đồng vote. Thành ra là Konami cũng khuyến cáo là không có nên vô bậy. Deck tiếp theo, giờ chúng ta đã có deck Valkyrie là vô bảng C, TG là vô bảng H. Weather, ôi cái deck này tại deck dơ không vậy? Mình thấy cái deck Weatherbender là một trong những cái deck bị dơ nhất mình từng đối đầu khi mà chơi casual. Tại vì cái đám này nó có cái effect là có thể nhảy, và khi mà tụi nó nhảy thì sẽ không bị ảnh hưởng bởi những lá float gate, ví dụ như là skill rain với lại soul rain. And that ability is the ability to negate any card or effect that is activated. And she can even negate a summon herself, so she's quite a powerful boss monster. Đánh một cách casual thì cái deck này là cái deck của những deck khó chịu nhất mình từng đánh. Tại vì cái cơ chế của nó khó nắm bắt nếu như mà lại nào mà chưa biết. Nếu như mà chưa biết rõ cái cách vận hành đó, thì nó sẽ khó nắm bắt cái cơ chế này để có thể hủy diệt của nó. Khó chịu lắm. Bảng A. Interesting. All right. Put A over here. Keep them in frame. And actually, C should go down here. Okay. The next theme to participate in the project will be. Oh, Sylvans. Cái gì Sylvan đó? Sylvans are interesting. They're actually a historically important theme. They're a plant pixies theme. Như Sylvan hồi đó là cũng là meta nhưng mà mình không nhớ. Không nhớ thì lúc đó mình đang không có chơi game. That led us to codify excavate as a specific game action. And you can find the rules for that on page 54 of the. Nếu như mà bạn nào chưa biết á, thì trước Sylvan chúng ta chưa có cụm từ gọi là excavate. Excavate là cái hành động mà nhìn thấy một cái lá ở đầu của bài với những lá như là Pot of Duality, thì cái hành động mà nhìn trước ba lá ở đầu bộ bài thì nó sẽ gọi là excavate. Nhưng mà trước khi mà Sylvan ra mắt thì chúng ta vẫn chưa gọi nó tên excavate, chúng ta chỉ có hay gọi nó là look at top tree cat. Mặc dù là cũng đã có Lysol luôn, nhưng mà từ cái lúc mà Sylvan ra thì chúng ta mới có cái cụm từ là excavate. Excavate với Mill là hai hành động khác nhau nha. Excavate là nó sẽ không có send lá bài đá xuống dưới mộ ngay lập tức, còn Mill là sẽ send thẳng những bài đá xuống dưới mộ. Excavate cũng có thể biến thành Mill nếu như mà nó ghi vào đó là excavate, nếu như là đúng lá đó thì nó có thể send lá xuống mộ, lúc đó chúng ta cũng có thể gọi là Mill. Nhưng mà Mill không phải là nhưng mà Mill không phải là không hẳn là excavate mà ngược lại. Frog hả? Con cóc kia nó còn bị powered by Treeborn Frog all the way back in 2006. Cái Frog này khó chịu. Current niche for frogs is an Xyz summoning deck using Totally Awesome to summon more frogs every turn and keep them protected. Now, while frogs are normally mixed with Paleozoic cards in the Paleozoic frog deck, voting for frogs here is specifically a vote for frogs. If they win, a new Paleozoic trap is not an option. So keep that in mind. And they will participate. Tiếp theo là Frog. H. Mặc dù là Frog với lại Paleozoic là hay là cái deck, thường là cái deck đi chung với nhau. Tuy nhiên thì trong cái đợt bowl lần này thì chỉ có Frog. Tức là nếu như mà Frog thắng thì chúng ta vẫn sẽ không có card mới của Paleozoic.
Cũng có thể là nếu như mà Paleozoic ở trong này luôn á thì Paleozoic thắng, chúng ta cũng sẽ không có card mới của Frost nếu như mà có Paleozoic trong Cyber này. Angels. They were Alexis's monsters from season 2 onward. Cyber Angel, cái deck này là cái deck Ritual của đấu sĩ. In YUGIOH Arc 5. Mình không nghĩ là cái deck này đáng để thắng, mặc dù nó cũng có mùi waifu nhưng mà nhìn không có hợp gu mình. For their ritual summons through various means. And the ritual monsters generally deal with cards in non-standard ways, like forcing your opponent. Với lại ritual monster mà muốn thành công khó lắm, thì nó yêu cầu những cái điều kiện quá khó. Bạn phải vừa có cái material trên hand, vừa phải có cái last ritual trên hand, vừa phải có cái monster ở trên hand mới có thể ritual summon được. Mặc dù là giờ chúng ta cũng có những lá như là preparation of rites, nó cũng giúp cho ritual đỡ hơn một tí. Tuy nhiên thì nó phải ở cái mức mà OP ngang với lại Necros á, nên là phải có con mà vừa search được, vừa làm material được, và vừa làm ritual monster được, như là con Brionet á, hoặc là con Cao Solas á, thì nó mới cho nó OP được. Chứ bình thường khó. Cái đám Mogalith được giới thiệu trong Initial Assault đó, đâu làm được gì đâu, tụi nó gọi trả lên một đống, nhưng mà nếu như mà không có những lá bài khác, mình tụi nó không làm được gì hết. Một Nibiru là gãy. Introduced in Breakers of Dynamist. Shadow back in 2016. Dynamist thì mình không biết. But I wouldn't blame you if you missed them, because that was also the set that cards like Twin Twister or Performer Pal Pendulum Sorcerer or Cyber Dragon Infinity. Cái đám này mình không biết là tại vì tụi nó ra chung với lại PP. Thế thì chịu. They're all level 4 or 5 and tội lỗi của tụi nó là được sinh ra chung với lại PP. Deck has no themed extra deck monsters, but that just gives you plenty of room for powerful link monsters, as well as things like the Cyber Dragon Nova and Cyber Dragon Infinity package. They also have great spell and trap support with cards like Dynamist Charge and Dynamist Howling. It's a pretty fun deck. It's worth giving a shot sometime. And they will be taking part in match B. Bảng B hả? Nên là chúng ta đang có hai cặp được hình thành, đó chính là cặp TCG đánh với lại đấu với lại Frost, và cặp Seven đấu với lại Cyber Angel. Là mấy cái deck này vẫn chưa có cái nào mà mình để ý. Mình coi làm sao. Gradle hả? Gradle như Gradle, let me just they are a theme about amorphous alien slime monsters that kind of hooks into your opponent's monster's brains, giving you control of them. Nhìn ghê quá boy. Cannot be removed from the field without then destroying the monster that it's equipped to. Gradle can also combine to form Gradle Dragon. Boy, ghê quá. Không chơi. Capable of mass destruction. Không thèm. In fact, it destroys things up to the number of water monsters that are used for the synchro summon of the card. This theme was first introduced in Dimension of Chaos back in 2015. Nếu như bạn nào chưa biết thì sắp tới là mình tính là sẽ build một cái deck Redma Dogmatica và mình muốn là những lá bài Dogmatica của mình phải là bản Ý hay là bản Pháp thêm. Vì thánh nữ, Ecclesia là thánh nữ và thánh nữ thì phải bắt buộc phải là từ Pháp. Mình không nghĩ nó sẽ là quá khó khăn, nhưng mà mình phải tìm cách để có thể liên hệ tới những cái người mà có thể bán được gửi những cái lá đó qua bên chỗ mình mới được. Raider sẽ là bản A. Bản A là bản của Way the Panther. Way the Panther sẽ đánh với lại Raider. Will be Fire Kings. Fire King hả? Đồ. Fire Kings were first introduced back in 2013. Fire King là cái thời mình còn chơi nè. Fire King Garunix với lại Yasha Baron. Effect của tụi này là tự hủy để có thể nổ, hoặc là để làm một cái gì đó. Tại vì cái đám này là Beast Warrior, có con Baron là Beast Warrior, chứ hình như con Yasha cũng là Beast Warrior, chúng ta có thể kích hoạt Kenji, có thể add nó lên hand, cũng khá hợp. Fire King với lại Fire Fist, hai cái đấy hồi đó mình cũng có chơi mix với nhau, hồi đó có biết gì đâu, chơi mix với nhau cũng khá vui. And it is going to be competing in match E. B, C, D, E. Và bản gì? Bản E hả? E chưa có ai. We got plenty filled out on the left side. We got to fill out the right side of this bracket. The next theme to participate is Mermails. Ôi!
Mermails are they're a very popular. Ôi thôi. They debuted Thôi. in Abyss Rising a few weeks after the Atlantean Mà and Realm of the Sea Emperor structure deck. cái này giống như là thảy SKT vô VCS rồi đánh vậy. What the fuck? Regular old mermail decks anymore. Cái đầu phòng. For the purpose of this project, we're specifically talking about mermails here, not mermail Atlanteans. Mermails, their main deck monsters come in 3 types. They've got level 3 aqua monsters, level 4 fish monsters, and level 7 sea serpents, like this Megalo here. Merman mà không có Atlantean cũng đỡ, tại cái con mà dở nhất trong cái đám Merman là con Raccoon. Cái deck quả tờ là con Raccoon, Merman, Dipsy với là Atlantean, 3 cái deck đó. Gặp lại sẽ trả thành deck quả. He's re-emerged as of late. He's valued as an important monster to have on your end board, preventing attacks of high-level monsters like Synchros, and providing a source of monster effect negation. And Mermails will be competing in match G. Bản G chưa có ai. Nhưng mà Mermail với lại Frog thì không chắc, nhưng Mermail thì có khả năng hắn cao lắm á. Let's see what the next theme is going to be. Lightsworn. Thêm một cái deck cổ. Lightsworn's another oldie but a goodie from the GX era. Cái này nó giống như cái kiểu mà vô structure deck ở bên OCG á. Nhưng mà tại TCG mình không nghĩ là có đủ tiềm lực để phải làm nguyên một cái structure deck riêng. Thành ra là họ phải làm kiểu này để có thể chọn ra những cái archetype, tạo ra những cái world premiere. Their boss monster, Judgment Dragon, was wildly powerful, especially in multiples. The first would drop. Chọn Lumina là đại diện. Would drop in as well. Không lấy còn Minerva bản one of the first decks to have a card that you absolutely don't want to draw, and that's Wolf, the Lightsworn Beast. Lightsworn là một cái deck mà mình nghĩ là bạn chơi bất kỳ thời nào từ 2009 trở đi là các bạn sẽ biết tới cái deck này. Một cái deck quá nổi tiếng. In match B against Dynamist. Quá nổi tiếng. Lightsworn versus Dynamist. Nhưng mà Lightsworn nó cũng có một cái đợt support là những đợt Twilight Soul nó tụi nó fail một cách nặng nề luôn. Cái con mà support mới của Lightsworn mạnh nhất chắc chắn phải là con Raiden. Raiden nó giúp cho Lightsworn quá nhiều. Bản thân nó có một tuner nữa. Quá nhiều. Nên là phải để Raiden. Lumina cũng được. Lila cũng mạnh. Chứ ngoài Lumina, Lila với là Raiden ra mình thấy con Lightsworn được khác. X-Saber cũng khá nổi tiếng. Ồ mẹ. Cái con what the fuck? Cái con Sidro deck effect của nó kìa. Đủ. Ôi triệu bill 5 con bay mẹ 5 lá rồi. What? Nhưng mà Lightsworn X-Saber nó mất cái con X-Saber Evoker. X-Saber Evoker là cái con rất là nổi nhưng mà bị mất. Mà cái deck này nó tập trung chủ yếu vào cái việc mà discard card trên hand của off, nhưng mà khó tại vì cái warrior mà discard á chúng ta nên có Inferno mùa nay. But I suppose it counts too. And the X-Sabers will be playing in match E. It'll be X-Sabers versus Fire Kings. X-Saber đã như là Fire King. A deck that destroys a lot of cards versus a deck that likes having a lot of its cards destroyed. Interesting. Next up, Fortune Ladies. Fortune Lady hả? Chúng ta còn 3 deck nữa. Fortune Lady art của đám mới cũng khá đẹp. Đẹp hơn là so với những cái con cũ. Cái đám này giống như là cái đám Trickstar thời kỳ đầu vậy á. Mình có cảm giác như vậy á. Hai cái deck chắc không hiểu sao mình thấy nó giống nhau, khá giống nhau lắm. Từ cái cách thiết kế, hình ảnh, cái cách mà tụi nó hoạt động không biết tại sao nữa, mình cảm thấy là nó giống nhau lắm. Fortune Lady Every is a strong boss monster that can revive herself on the opponent's. Nhưng mà cô nhìn Every này đá hả? An opponent's face-up monster every time she powers herself up. Kiếm cái Every bao nhiêu một lá. Fortune Ladies will be chắc cũng mắc rồi. Match F. There's our first one for F. Bạn F hả? Lady, I suppose. All right. Yeah. Here. Every. Just enough room to sneak in there. Every chỉ có một bản Secret Rare The Rising Rampage. Bài gì? Photon. Cái gì? Photon.
Now, Photon. the Galaxy Eyes family of monsters has a number of different branches, but it is the Photon branch of that tree that has the closest ties to Kite, as he's depicted in Yu-Gi-Oh! Zexal. Photon hả? Remember, he uses the Cipher monsters in his Arc 5 incarnation. Photon monsters are largely concerned with meeting the summoning, the extra summoning condition for Galaxy Eyes Dragon. Photon bản thân nó không mạnh. Contributing two monsters with 2,000 or more Không attack. mạnh. So decks concentrated around Photon monsters have a lot of 2,000 plus attack monsters that can be special summoned, and effects that bump up the attack of monsters to reach that 2,000 mark. Photon Thrasher is probably the most well-known of these, seen play in a wide variety of other decks as Photon không mạnh. large special Nhưng mà được một cái là tại vì Galaxy Eyes cũng là một con Photon, thành ra là có thể sẽ có support cho Galaxy Eyes Photon dưới cái tên là Photon. Nhưng mà tại Photon bản thân của nó cũng không có đánh với lại Mermaid, cái bản căng thế, bản tử thần. Nhìn cái bản bên tay phải kìa, Fire King, X-Saber, Fortune Lady, Mermaid, Photon, Texidus, Silverfrog, toàn cái hàng nổi tiếng không. Còn nhìn cái bản bên tay trái, các lại so với lại siêu mình nó đè đầu cưới cổ mấy cái kia. Để coi làm sao. Cái gì? Hazy Flame hả? Ủa, Fire King với là Hazy Flame. Now, 2013's Cosmo Blazer was widely known as the set that introduced Cosmo Blazer, but it also introduced the lesser-known Hazy Flame monsters. Hazy Flame. Hazy Flame monsters are level 6 fire monsters. Nó tập trung vào việc turbo răng 6. There's Winged Beast, Dinosaur. There's all sorts of stuff in there. Pyro's in there. And they share a common effect of being untargetable by your opponent's card effects. Hazy Flame is an Xyz summoning theme, as you can see. And its boss monster, Hazy Flame Basiltris, is notable for being both the first Xyz monster that lets you choose how many materials you want to use to Xyz summon it. Hazy Flame cũng là đợt mà 2014 là 2010 mấy á, lúc mà tụi nó ra Fire Fist với lại Fire King á. And you might ask, well, what about Thunderspark Dragon? Cái tên set đó là Cosmo Blazer. Hình như là có hình của con Hurt Earth, 92 Hurt Earth Dragon ở trên đó. Nhưng không làm thời đó là bài phát nó nổi tiếng lắm, mình còn mua quá trời hộp Cosmo Blazer phát luôn mà. Match F against Fortune Ladies. Còn hết chưa? Hình như hết rồi hả? Hết rồi. Buồn vậy. Sao còn mấy lá nữa mà? Bản C. And that theme will be là cái gì? Inzectors. Yeah! The final theme that will be taken Inzector, Hornet. Hornet với lại Dragonfly, combo huyền thoại. Dragonfly sẽ xuống bắn một, Hornet bắn một bắn up. Dragonfly hay Certify ta? Không nhớ nữa. Không, Dragonfly là Death Special. And not only do they have their own very powerful equip spells like Inzector Sword, Excalibur, Inzector monsters can equip to each other, Còn Hornet là cái con mạnh nhất. And providing more equip spells to use to activate their effects. Now, Inzector Exbeetle is their boss monster. Mà chỉ có vậy thôi hả? Are Dragonfly. Thì cũng không mặn mà lắm hả? Không có cái deck gì mà mình muốn chọn mà thiên về waifu, buồn dễ sợ. Nếu như mà mình chọn Lysol thì nó có khả năng là sẽ tạo ra thêm những lá waifu, ví dụ như là Minerva hoặc là Lila. Vậy thôi hả? Chắc phải còn nữa chứ hả? Còn gì mới nữa đi. And now that the bracket is set, here's how this is going to work. We're going to have 2 matches each week. One will start on Tuesday and last through Thursday, and the other will start Friday and last through Monday. When we have an overall winner, we'll be back to talk about the next phase of the project. First match is going to be match A, the Weather versus Gradles, and that'll begin on Tuesday. You'll find the information you need to vote down below or on our social media pages. I hope that everybody's going to enjoy this project. I am greatly looking forward to see what you decide on over the course of the next couple of months. Until next time, stay safe everybody. Hết rồi hả? Vậy thôi, không có gì mới. Vậy thôi thì các bạn cũng thấy đấy. Thì nếu như các bạn thấy video này hay bổ ích thì hãy để lại một like và một subscribe, cũng như comment bên dưới suy nghĩ và cảm nhận của các bạn. Bây giờ mình là Zerato, chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.